Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với sản phẩm đồ chơi của Tokyo Media Team. Kỳ trước, Ozu đã mang đến cho chúng ta mảnh ghép đầu tiên của bộ ba tam thần tướng, đó chính là Muteki Shogun. Ngày hôm nay, mình và Tài sẽ cùng nhau giới thiệu với các bạn hai sản phẩm còn lại. Đó chính là Super Minilla Kakuge Dashogun và Tsubasa Maru. Các bạn hãy cùng đón xem nhé. Trước tiên là phần hộp của sản phẩm. Vì đây là một sản phẩm B Bandai cho nên chúng ta cũng sẽ có một hộp cạc tông như thế này đây. Trước đây, ở phiên bản DX, Kakuge Dashogun và Tsubasa Maru được bán riêng lẻ. Còn ở Super Minilla, các nhà thiết kế đã kết hợp cả hai lại với nhau. Một mặt là hình của Kakuge Dashogun, mặt còn lại là của Tsubasa Maru. Về mặt chính diện, tương tự như Super Minilla Muteki Shogun, bố cục được giữ nguyên, chỉ đưa hình ảnh sản phẩm và logo của Super Minilla thay thế cho DX. Tuy nhiên, vì kích thước của hộp được thiết kế bám theo DX Tsubasa Maru, bên cạnh đó là tư thế đang dang tay của Super Minilla, nên mặt hộp của Kakuge Dashogun sẽ bị khuyết một phần tay của Blue Logan. Và đó là tất cả về phần hộp. Bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu về sản phẩm bên trong nhé. Kakuge Dashogun được hợp thành từ 5 Choninju khác nhau gồm God Shadow, God Card, God Logan, God Kumat và cuối cùng là God Gamer. Trước mặt chúng ta là God Shadow của Ninja Red Sasuke. Thật nhìn, mình cực kỳ ấn tượng với khuôn mặt được sơn khắc rất tỉ mỉ và chi tiết, hoàn toàn không thua kém gì phiên bản DX cả. Bên cạnh đó, cả hai phiên bản đều được dán decal ở vai và chân. Tuy nhiên, chúng ta vẫn có thể nhận thấy những điểm khác biệt rõ ràng về ngoại hình giữa hai phiên bản. Ví dụ, phiên bản Super Minilla có phần đầu khá nhỏ và không cân đối so với thân. Huy hiệu trước ngực của God Shadow là một bắp vàng được dán decal lên. Chi tiết thắt lưng được thay bằng decal dán, đồng thời phần viền được chuyển thành màu trắng. Phần giáp chân được sơn bạc trông khá bắt mắt. Super Minilla God Shagoda được tích hợp khá nhiều khớp, giúp cho mẫu này có khả năng action rất linh hoạt. Đầu có thể xoay trái xoay phải. Có điều không thể ngước đầu lên hoặc cúi xuống được. Phần thân có thể xoay người 360 độ. Và có thể nghiêng người ở bên phải. Điểm nhấn của biên độ khớp chính là cánh tay, phải nói là cực kỳ tuyệt vời. Tay có thể đưa lên và xoay 360 độ. Giang tay, gập tay, xoay tay. Bàn tay cũng có thể xoay được. Phần chân cũng có biên độ cử động không hề kém cạnh. Tuy nhiên, do giới hạn phần váy nên chúng ta không thể đá cao được. Bàn chân cũng không thể cử động. Ngoài ra, Super Minilla God Shagoda còn đi kèm vũ khí là Shagoda Double Sword. So sánh với phiên bản DX, chúng ta đã thấy rõ thanh kiếm của phiên bản Super Minilla được làm dài hơn, khắc sắc nét hơn. Nói đi cũng phải nói lại, hai thanh kiếm cũng có một số điểm trừ. Cụ thể, phần chốt gắn phía sau quá to, cách cầm kiếm nhìn khá là xấu. Điều này hoàn toàn có thể thông cảm được vì những giới hạn kích thước của phiên bản Super Minilla. Tiếp đến là Super Minilla God Card của Ninja Wild Tsurihime. Về tổng quan, giữa hai phiên bản không khác biệt nhau là mấy, chỉ thay đổi ở một số điểm sau. Đầu của phiên bản Super Minilla được làm thon và dài hơn. Phần chóp trên được làm ngắn lại. Một số chi tiết được thay bằng decal dán, ví dụ như phần đầu và mắt. Ngoài ra, điểm mình khá thích ở mẫu này chính là màu nhựa trắng tinh, vừa bám mắt lại vừa bám sát so với phim. Kế đến là Super Minilla God Logan của Ninja Blue Saizo. Như các bạn thấy, về ngoại hình, phải nói rằng cả hai phiên bản Super Minilla và DX gần như 1910 với nhau, đều có form dáng thon gọn, toát lên sự nhanh nhẹn của loài sói. Bên cạnh đó là các chi tiết từ đầu đến chân được khắc họa tiết rất tỉ mỉ. Một điểm thú vị đó là mẫu này hoàn toàn không dùng decal dán, chỉ toàn là chi tiết sơn sẵn mà thôi, ví dụ như mõm, mắt. Ngoài ra, hàm răng của phiên bản Super Minilla được mài nhọn hơn. Nếu nhìn chính diện, ta có thể thấy được hai chân trước khá là mỏng manh. Bên cạnh đó, đùi trước được để lộ ra ngoài, không bị giấu bên trong như phiên bản DX. Phần đùi ở chân sau được sơn thêm một lớp bạc. Đuôi được thiết kế lại, lược bỏ các họa tiết ở phiên bản DX nên trông mượt mà hơn. Sản phẩm có phần khớp khá tốt, 4 chân có thể gập lên gập xuống, di chuyển được một ít. Tiếp theo là Super Minilla God Kumat của Ninja Yellow Sekai. Phiên bản Super Minilla có ngoại hình gần như tương tự phiên bản DX, kể cả một số chi tiết dán decal, ví dụ như đỉnh đầu,
hay phần thân. Một điểm nổi trội nữa đó là phiên bản Super Mini La có thể mở miệng mà không bị vướng bởi phần vòng cổ. Có điều, chiếc vòng cổ này không được mạ rơm như phiên bản DX. Toàn bộ các chi tiết khắc trên tứ chi ở phiên bản gốc đều được bảo toàn ở phiên bản Super Mini La. Ở chân sau, thay vì bị hỏng một lỗ như phiên bản DX, ở phiên bản Super Mini La lại lộ phần chốt ra ngoài. Theo mình thấy, có vẻ như ở phần chân sau của phiên bản Super Mini La đã được làm nhỏ hơn. Và cuối cùng là Super Mini La God Gamer của Ninja Black Jiraiya. Thoạt nhìn, trong cả hai cứ như ít mẹ ít con nhỉ. Giữa hai phiên bản không khác biệt gì nhau nhiều, chỉ thay đổi ở vài điểm. Đó là phần con ngươi nhỏ hơn, miệng có thể mở ra được. Trên lưng chỉ có duy nhất một lỗ chốt. Bên cạnh đó đã được Sơn bổ sung thêm chi tiết này đây. Ngoài ra, các bạn có thể thấy trên đùi đã có thêm vài chi tiết khắc nổi mới. Ở chân sau, hai chi tiết tròn này đã được đổ thành bách vàng, giúp cho sản phẩm bám sát tạo hình trong phim. Lật xuống dưới, chúng ta có thể thấy được bàn chân God Gamer được làm đầy đặn hơn so với phiên bản DX. Về biến độ khớp thì Super Mini La nổi trội hơn hẳn. Cụ thể, hai chân trước có khả năng cử động khá là thoải mái, có thể đưa chân lên xuống hoặc qua lại dễ dàng. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong về ngoại hình cũng như biên độ khớp của từng Joninju. Bây giờ, hãy cùng chuyển sang hợp thể Kakure Daishogun nhé. Đầu tiên là về cách lắp ráp. Tương tự như các mẫu Kyora Yuso, God Saruder cũng đã được thiết kế lại và bổ sung thêm khớp mới. Thế nên, chúng ta cần phải gấp gọn hai cánh tay rồi xếp vào trong mới lắp ráp thành cánh tay được. Điểm thú vị của sản phẩm lần này đó là chúng ta có tới hai cách lắp ráp. Một cách lắp ráp theo chuẩn DX và cách còn lại theo chuẩn Super Mini La. Về cách lắp DX, ngoại trừ cánh tay của God Saruder như mình đã đề cập, thao tác lắp ráp các Joninju còn lại hoàn toàn tương tự như phiên bản DX. Các bạn có thể xem lại các video trước của nhóm để hiểu rõ hơn nhé. Tiếp theo, cách lắp ráp mới của Super Mini La. Cách lắp ráp này chỉ thay đổi ở God Logan và God Gamma, cụ thể như sau. Ở God Logan, chúng ta phải gấp gọn tứ chi lại, sau đó kéo phần thân ra là hoàn tất. God Gamma có độ chút phức tạp hơn. Trước tiên, chúng ta kéo dài phần chân ra, rồi xoay hai chân trước ra sau. Tiếp đến, gập gối lại, cạy bắt này ra, lột xoay màn hình bằng chân, rồi gắn vào là hoàn tất. Tuy cách lắp ráp có phức tạp hơn một tí, thế nhưng thành quả rất là mỹ mãn. Và đây, trước mắt các bạn chính là Super Mini La Kakure Daishogun. Kakure Daishogun mang hình dáng của một quyền vương dũng mãnh với thân hình đo con, mạnh mẽ, nhưng cũng toát lên sự uyển chuyển và linh hoạt, trông cực kỳ ngầu, không hề thua kém gì phiên bản DX cả. Phần mặt được sơn sẵn và khắc chi tiết cực kỳ tỉ mỉ. Có điều, tỷ lệ phần đầu được làm khá nhỏ, khiến chúng ta lầm tưởng rằng phiên bản Super Mini La có form dáng to con hơn so với phiên bản DX. Bên cạnh đó, những phiên bản Super Mini La và phiên bản DX còn có những điểm khác biệt về ngoại hình. Cụ thể, hai bắp mạo rơm bên vai được thay bằng bắp màu xám, giáp chân không còn là đề cánh dáng mà được thay bằng chi tiết sơn sẵn. Và đó là đôi nét về ngoại hình của Super Mini La Kakure Daishogun. Bây giờ chúng ta hãy chuyển sang phần thú vị không kém, đó chính là biên độ khớp của mẫu này nhé. Trước tiên là phần đầu. Ngoài việc có thể xoay được 360 độ ra, đầu của Kakure Shogun còn có thể ngước cổ lên rất cao. Tiếp theo là phần thân, ta có thể xoay người được. Super Mini La Kakure Daishogun có biên độ cử động tay cực kỳ linh hoạt, vai có thể đẩy về phía trước hoặc nghiêng về phía sau. Tay có thể gập, xoay tròn, dang ngang dễ dàng. Và cuối cùng là phần chân. Bộ phận này có thể dang ngang, xoay chân, gập gối, gập duỗi bàn chân. Điểm trừ duy nhất có lẽ chỉ xoay quanh việc chân không thể đá lên cao bị vướng phần bị ếch mà thôi. Sản phẩm Super Mini La Kakure Daishogun thật sự rất là tuyệt vời. Không những thay đổi các yếu tố về ngoại hình sao cho bám sát thiết kế trong phim nhất có thể, mà còn bổ sung thêm cách lắp ráp mới, khớp mới, làm tăng biên độ cử động cũng như sự thú vị cho sản phẩm. Và bây giờ chính là mảnh ghép cuối cùng trong bộ ba tam thần tướng của Kakuranger, Super Mini La Tsubasamaru. Về ngoại hình, sản phẩm trông thon gọn hơn, có thể thấy rõ được phần thân để được thiết kế lại với bờ vai rộng hơn. Vì đã được lược bỏ hệ thống đèn nên ở trên lưng hoàn toàn không có nút bấm gì cả, trông thẩm mỹ hơn. Ngoài ra, Super Mini La Tsubasamaru cũng có những chi tiết được thay đổi để bám sát với thiết kế trong phim, gồm có các chi tiết mạ rôm vàng kim như ở lưng hoặc móng vuốt được thay bằng bách vàng. Chi tiết này đã được làm dài ra. Còn các chi tiết xám tro của ống súng và lông vũ được thay bằng bách xám. Toàn bộ đề can ở phần cánh đã được thiết kế lại. Đề can dưới bụng được thay thế bằng một bách vàng.
Phần đuôi đã được bổ sung thêm 2 mắt tròn xám. Đầu của Super Mila Tsubasamaru có thể gật. Mỏ có thể mở được. Cánh đã được bổ sung thêm khớp mới, giúp cử động linh hoạt hơn, động tác vỗ cánh cũng mượt mà hơn. Ngoài ra, bàn chân cũng có thể cử động khá mượt mà. Và bây giờ, chúng ta hãy kết hợp Tsubasamaru cùng với Muteki Shogun và Kakure Shogun nhé. Đầu tiên là hợp thể Super Muteki Shogun. Ở phiên bản Super Minipla, chúng ta sẽ sử dụng 2 khớp nối lớn ở mỗi bên. Các chốt này khá cứng, các bạn nên nhẹ tay điều chỉnh khi gắn vào, nếu không sẽ làm rách đời can của Tsubasamaru lẫn Muteki Shogun. Bên cạnh đó, vị trí của Tsubasamaru cũng được điều chỉnh nhẹ, 2 cánh không quá cao và áp sát đầu Muteki Shogun như phiên bản đế. Sau khi hợp thể, Super Muteki Shogun không thể cử động được phần hông. Cùng với đó, một số cử động ở tay cũng bị hạn chế vì vướng phần cánh. Tiếp theo là hợp thể Super Kakure Daishogun. Hợp thể chỉ dùng một chốt lớn hay vì 4 chốt nhỏ như phiên bản DX, nhưng vô cùng chắc chắn, không hề dễ gây tiếng nào cả. Về ngoại hình, vì Kakure Daishogun đã được cân chỉnh lại form dáng, thế nên khi kết hợp với Tsubasamaru, cho phần cánh không được dài và rộng như phiên bản DX. Việc thiết kế cho đầu của Kakure Daishogun có thể ngước lên cao nhằm giúp tạo tư thế bay lẫn chiêu tác sát Tekken Flying Phoenix chuẩn xác và đẹp hơn. Đặc biệt, sau khi hợp thể, Tsubasamaru không hề gây vướng víu gì cả, vẫn thoải mái bô thế như bình thường. Nhìn chung, dù Super Minipla Tsubasamaru đã bị lược bỏ bớt những tính năng đèn và âm thanh, bù lại, ngoại hình được tân trang, trông vừa đẹp lại thẩm mỹ. Ngoài việc giới thiệu về các tính năng của sản phẩm ngày hôm nay, nhóm cũng muốn chia sẻ thêm đôi nét về bộ va này. Như Ozo đã từng đề cập ở clip trước, Muteki Shogun, Kakure Daishogun và Tsubasamaru được gọi với cái tên là Tam Thần Tướng. Vậy Tam Thần Tướng là ai? 2000 năm trước, họ được dân chúng biết đến với cái tên Tam Hiền Nhân, người dẫn dắt họ chiến đấu chống lại Daimao. Sau khi phong ấn toàn bộ lũ yokai, Tam Hiền Nhân thăng thiên, trở thành Tam Thần Tướng. Họ là những người đã đặt nền móng cho nhẫn thuật nói chung hay ẩn lưu nhẫn pháp nói riêng sau này. Bên cạnh đó, mỗi thành viên của Tam Thần Tướng cũng đại diện cho 3 khía cạnh của ẩn lưu nhẫn pháp, với Tsubasamaru đại diện cho tâm, Kakure Daishogun đại diện cho kỷ và Muteki Shogun đại diện cho thể. Có thể nói rằng, Kakure Ranger đã thiết đặt một nền móng cơ bản về khái niệm tâm kỷ thể, và hậu bối Geki Ranger đã khai thác rõ ràng và triệt để nhất khái niệm này. Tuy nhiên, khác với Geki Ranger, Kakure Ranger chỉ đề cập với sự kết hợp giữa tâm, thể với đại diện là Super Muteki Shogun và tâm, kỷ được đại diện bởi Super Kakure Daishogun. Điều này ngụ ý rằng một dẫn giả với cái tâm chính trực, vững vàng, theo đuổi nhẫn đạo của chính bản thân mình, thì cho dù họ chỉ có sức mạnh hay kỹ thuật, cũng sẽ vượt qua mọi chướng ngại vật một cách dễ dàng. Trước đây, nhóm đã từng chia sẻ về thiết kế của Muteki Shogun. Thế còn Kakure Daishogun thì sao nhỉ? Hẳn các bạn đừng nghĩ đơn giản rằng cái đám ghép của hợp thể này được thiết kế như vậy vì tính thẩm mỹ. Thế nhưng sự thật là không phải như thế. Vị trí của các Joninju trên hợp thể phần nào đại diện cho môi trường sống và đặc tính của chúng. Gót cát là loài hạt, cánh chim thuộc về bầu trời, vì thế nên sẽ được đặt trên đỉnh. Cùng với đó, trong võ học Trung Hoa, hạt được gắn với sự cân bằng, tĩnh tại và biểu hiện là sự cân bằng trong các động tác. Điều này nhằm thể hiện cho việc với một cái đầu bình tĩnh có thể giúp các Kakure Ranger vượt qua mọi gian nan. God Kumat đại diện cho loài gấu, God Sagoder thì đại diện cho giải nhân, còn God Logan thì đại diện cho loài sói. Cả ba đều sống trên cạn. Tuy nhiên, vị trí hợp thể của ba Joninju này cũng mang những ý nghĩa khác nhau. Xét theo mẫu hình quyền, gấu đại diện cho lá lách và dạ dày, đồng thời đại diện cho sự tĩnh tâm và vững chãi. Trong phim, God Kumat cũng đại diện cho tính thổ, vì thế nên God Kumat cũng đóng vai trò thân của hợp thể. God Saruder được mang tính hỏa, tạo thành tay đấm vung vức, mạnh mẽ, đầy uy lực của loài dã nhân. Mỗi cú đấm tựa như một ngọn lửa đã bùng cháy mãnh liệt. God Logan mang trong mình tính thủy, tạo thành tay chém uyển chuyển, nhanh nhẹn, thể hiện đặc tính của loài sói. Những nhát chém tựa như một dòng nước, lúc êm đềm lúc chảy xiết. Một bên thủy, một bên hỏa, hai nguyên tố vốn trái nghịch nhau đã được cân bằng lại nhờ tính thổ của God Kumat ở trung tâm. Cuối cùng là God Gamma, mang hình dáng của loài ếch, một sinh vật lưỡng cư. Cộng với việc ếch có đôi chân khỏe nhất trong các Joninju, thế nên được đảm nhận phần chân của hợp thể. Như vậy, chúng ta có thể thấy được sự cân đối cũng như phân chia rõ ràng của các Joninju. Và đó là tất cả những gì nhóm muốn chia sẻ đến các bạn về sản phẩm ngày hôm nay. Các bạn có suy nghĩ gì về bộ ba tam thần tướng này? Đừng ngần ngại chia sẻ với các bạn ở phần comment phía dưới nhé. Sắp tới, chúng ta sẽ dừng chân tại trạm INEX Moonbay để tìm hiểu về những sản phẩm cực kỳ thú vị liên quan đến Denji Sentai Mega Ranger. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong clip sau của nhóm.